Trong nghề hàn tích, hai kỹ năng quan trọng mà thợ nào cũng cần biết là lăn sử và hở tay, cả hai đều giúp tạo ra mối hàn đẹp, đều và chuyên nghiệp, nhưng cách thực hiện và mục đích lại khác nhau rõ rệt. Lăn sử là kỹ thuật tỉ nhẹ đầu sử với lên bề mặt vật liệu rồi xoáy đều theo đường hàn. Cách này giúp giữ khoảng cách hô quá ổn định và dẫn hướng mỗi hàn mượt mà. Khi lăn sử đúng cách, vậy hàn sẽ đều gọn và ít bị rung tay. Kỹ thuật này thường rất phù hợp khi hàn những đường thẳng hoặc cong nhẹ, nhưng lời hơi khó dùng ở các vị trí hẹp hoặc góc khuất. Nhược điểm nhỏ là dễ làm mòn đầu sử nếu không cẩn thận. Còn hở tay là cách dùng tay lắc nhẹ đen hàn quá lại để tạo ra những đường sóng đều như vậy. Cả kỹ thuật này thường đi kèm với việc nhịp que hàn đều tay. Hở tay giúp mỗi hàn ngẫu tốt, phủ đều, đặc biệt hữu ích khi hàn ở các vị trí đứng trần hoặc cần độ dày. Tuy nhiên, đòi hỏi người thợ phải có tay chắc, linh hoạt và cảm nhận tốt, nếu không đều tay sóng sẽ lệch, dễ gây quá nhiệt. Tóm lại, lăn sử thiên về sự ổn định và chính xác, còn hở tay thì linh hoạt và nghệ thuật hơn. Mỗi kỹ thuật có ưu nhược riêng và người thợ giỏi là người biết kết hợp cả hai tùy vào từng tình huống thực tế.